cho đánh răng với mặt. Mưa to lắm rồi. Cái siêu thị bên kia kìa. Sáng mình định đi qua cái siêu thị kiếm gì làm ăn sáng luôn. Xong, làm xong rồi, nhưng vẫn còn mưa. Đây là cà phê, cũng mừng đại rồi. Do là con người trong phòng cho nên là cũng không cần phá cửa. Như cái siêu thị gì cũng kế bên đây. Đây nè, kế bên xuống thì chất thùng thư. Này, chất thùng thư nhưng mà toàn mấy cái quảng cáo thì không à. Từ cái gì báo rồi các kiểu. Lên thêm một tầng nữa. Vô đây có là vô cái khu này giờ mình lựa mấy hộp này thì đủ lỗi hết, đủ kiểu hết. Nhỏ lớn gì thì đồng giá 100. Nói chung là mua được 2 món rồi. Mua cái ly này để về quẩy cà phê uống. Đấy, với một cái đây cái hộp. Cái hộp này mở cái được. Giờ đi xuống lòng dưới thôi. Ở đây vậy nghe, như ai đi mua đồ cũng phải mang theo cái túi đó. Ở đây cái túi nó bán túi ni lông mình á, ở bên Việt Nam mua tặng thôi, còn ở đây là tính thêm tiền. Đấy, mỗi lần mua là phải có thêm tiền, tùy bịch to nhỏ, cho nên là mình không có lấy luôn, cho tiết kiệm. Tới quầy kem giờ lựa thôi đi ra luôn.
Đây thì mình đi đây bên này, mình chỉ cần lội bộ qua là tới nhà mình luôn. Đây mày tới nhà mày, nãy trong bên kia mình kỹ rồi, đây cái ly trăm viên 17.000. Cái này là nó hay, cái này mình mua một cái phải không, cái này sao cái mình mua một cái bỏ vào này, cuốn lại bỏ vào đây, xong bỏ để đây. Cái này mình xài thường hàng ngày.